Và cá tính, bộ đôi màu sắc đen trắng luôn mang lại vẻ ngoài thời thượng cho chị em. Thiết kế tối giản, áo phông suông rộng rãi basic, chất lượng satin mềm mịn mặc cực kỳ thoải mái. Mix cùng một em quần suông ống loe vô cùng sành điệu, màu đen dễ mặc dễ phối đồ. Cặp chun cô giãn bản to chắc chắn theo chữ trang trí cực kỳ trendy. Áo phông lụa satin có độ bóng nhẹ mặc lên cực sang, siêu nhẹ và siêu thoải mái. Vải lụa in nhăn nhào tiết kiệm thời gian lá ủi cho nàng bận rộn. Quần chất thun co giãn tốt giúp chị em vô tư hoạt động suốt ngày dài. Khóa kéo ở ống quần giúp tạo được hai kiểu quần mặc thay đổi đa dạng nha. Phối ngay với một đôi giày thể thao năng động để hoàn thành outfit trẻ trung và trendy này nha. Nhấn theo dõi ngay fanpage Mega Fashion để cập nhật được những mẫu thiết kế thời trang mới nhất nha.